Alo, xin chào mọi người, mình tên là Vượng. Hôm nay mình sẽ kể về quá trình mình build một chiếc PC, ráp nó và cài Win. Tất cả những phụ kiện là mình mua tại Pháp hết. Màn hình này là Dell 27 inch, hồi đầu mình mua mình cứ tưởng nhỏ nhưng mà lúc mà ship về mình biết là nó to thấy bà luôn. 10 tab cho mấy chàm màn hình quá. Đang đọc hướng dẫn mà chắc méo hiểu. Ở dưới cái chân màn hình là cái loa á. Tiếp đến là cái màn cái thùng máy này. Bây giờ cái thùng máy này mang đến cho mình rất nhiều rắc rối, nhưng bây giờ mình vẫn không biết cả. Mình mua nó bởi vì mình thích nó. Focus me. Hồi mà mình mua cái thùng máy này là yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên. Kín kín hở mà vừa quyến rũ, mà trong quyến rũ có mạnh mẽ là mua luôn. Nhưng không ngờ, trời má ơi, điều đó đã hại tôi. Đoạn này mình quay hơi nhanh bởi vì mình cảm thấy nó cũng không quan trọng lắm. Nguồn này là mình cũng mua của Colomat luôn, cùng với cái thùng máy cùng hãng, nguồn 750V 80 Plus. Nguồn này cũng là cái nguồn mà khiến mình rất là ghét. Đến đoạn này là đoạn nắp CPU. Biết đang làm mẹ gì nữa. Mọi người chú ý nhá. Xuống má ơi, xuống. Má ơi, trời má ơi, xuống. Ok, được rồi nè. Mọi người chú ý cho cái hình tam giác này. Cái hình tam giác này nó sẽ khớp với một cái hình tam giác ngay trên chỗ gắn main của chỗ gắn CPU. Đây, chuẩn bị có hình trái tim xuất hiện nè. Ta-da. Đó. Ấn xuống, đẩy sang bên, kéo lên. Này khá dễ nhé. Lúc mà mình chưa ráp thì rất nhiều người bạn bè khuyên là không nên tự ráp máy cả, bởi vì sẽ hư chân socket. Thì sau khi mình ráp thì mình thấy nó rất là dễ. Đính cái ấn cái bỏ hai hình tam giác nó trùng với cái khớp nhau ha. Xong rồi mình ấn cái lẫy vô là xong thôi. Tiếp đến sẽ là ráp quạt tản nhiệt của CPU. Cái quạt tản nhiệt này là của AMD đi kèm với CPU luôn. Hồi đầu mình không biết, mình cứ tưởng nó là không có keo tản nhiệt, nhưng mà sau đó thì mình biết là ngay trên chính cái quạt này đã có sẵn keo tản nhiệt rồi. Mình không biết cho nên mình mua hẳn một cái keo luôn, tiếp keo á, vốn mất 8 đồng mà chưa có xài cả. Lúc mà mình ráp cái quạt này mình có một chút xíu sự ngu ngốc. Cái sự ngu ngốc này kéo dài hơi lâu một tí xíu. Sao hơi lâu thiệt ta? Sao không cắt cái đoạn này đi ta? Đó, đây nè, sự ngu ngốc đầu tiên, không nên mở cái ốc này ra nhé. Không cần mở cái ốc này ra. Không cần mở. Vì lúc đó mình không biết tất cả những cái điều này đều là lần đầu tiên mình làm á. Nói chung mình tờ giấy trắng này không biết cái gì về cái thế giới này cả, cho nên mình mở hết nó ra, xong rồi mình lại gắn nó vô, xong rồi mở ra gắn vô đó. Cho nên mới nói là sự ngu ngốc này kéo hơi lâu đó. Sự ngu ngốc này kéo dài hơi lâu. Mà sau đó mình phát hiện ra là cái mà mình đang gỡ ra đó, nó ở mỗi cái chân đó nó có một cái mấu, và cái mấu đó nó sẽ mấu vô không phải cái chân mà ở trên mỗi cái thanh đó nó sẽ có cái mấu nó sẽ mấu vô một cái chân ở ngay trên cái quạt tản nhiệt. Lúc này đang ngu ngốc nè. Trời bé ơi, ngốc nghếch quá. Trong khi chờ đợi cái sự ngốc nghếch này nó xảy ra, nó diễn ra, thì mình nói sơ về cấu hình máy của mình tí xíu. Máy của mình thì xài Ryzen 7 2007X. Main là, nhìn mọi người chắc cũng biết rồi, X470 của Gigabyte. Tiếp đến là mình có hai con RAM, mỗi con 16GB 3000. Mình có một cái HDD 4T và một thanh SSD. Thanh SSD hồi đầu mình hơi hối hận cái vụ mua SSD này tí, nhưng mà mình không thể nào trách cứ cái sự ngu ngốc này được cả. Vì nếu mà mình trách cứ cái sự ngu ngốc này của mình thì đang nói lên
mình ngu ngốc. Mà thôi bỏ qua vụ này đi, sao nói càng ấy. Hồi đầu mình mua là 250, nhưng mà sau đó thì mình cài máy xong thì mình hơi hối hận tí xíu, là bởi vì mình thấy giữa giá của 250 với 500 nó chênh lệch nhau có tí xíu thôi, mấy chục đồng á, mình không nhớ nữa, mà lúc đó thì mình thấy cũng ít đó, mà mình hơi tí tiền á, cho nên là mình chỉ mua 250. Mình nghĩ là cài Win này nọ, phần mềm gì đấy chắc cũng không có nhiều á, nên 250 là đủ rồi. Nhưng mà sau khi mình xài xong, mình thấy là SSD rất nhanh, mình rất là thích. Lẫy mà mình đang cầm không, nó có một cái lẫy nữa, nghĩa là sau khi mà mình bỏ hai cái lẫy vô trong cái khớp ở dưới cái chân của men á, thì nó sẽ có một cái lẫy ở trên cái quạt tản nhiệt. Mình chỉ cần ấn mạnh cái lẫy đó là nó khớp vô, là nó chặt luôn. Nhưng lúc này mình chưa biết, mình vẫn đang nghiên cứu. Thấy cái keo tản nhiệt không, nó bấy nhầy luôn rồi đó, ngốc nghếch quá, gắn vô lại đi má ơi. Chỗ đó là SSD, mình muốn mua thêm một cái thanh SSD nữa, mà mình cảm thấy mình hơi mê SSD rồi. Trời má ơi, nó nhanh lắm luôn á, có tiền chắc mua 1T rồi. Đó, gắn hết con ốc vô. Mình làm này chắc phải gỡ ra 3 lần quá, gỡ ra gắn vô như một con điên vậy trời. Chắc mình phải cắt cái đoạn này đi chứ, cái đoạn này nó dài dữ vậy ta. Trời má ơi, lâu dữ vậy. Mình chắc đang đi kiếm sự trợ giúp đây, ai giúp tôi làm nhanh đoạn này trời. Thực sự là mình hơi lười cắt á, vặn hết vô, mệt quá. Còn gì nữa không ta? Cái card đồ họa mình xài là GTX 1660 Ti của MSI. Của MSI. Mình mua này là bạn mình recommend chứ mình cũng không biết lắm. Cái máy này giống như là bạn bè bốn phương tám hướng vậy đó. Nhưng mà mình cũng bị cái là mình phải tự tìm hiểu, rồi mình không thích nghe theo người ta, kiểu như mình nghe theo người khác mà giống như mình mà ngu ngốc đi thì mình phải chịu rồi, mình phải chịu sự ngu ngốc đó. Nhưng mà mình nghe theo người khác á, xong rồi cái sự đó biến thành sự ngu ngốc á, là mình cảm thấy rất là ức chế. Tự mình ngu ngốc tự mình chịu cũng được. Cho nên hầu hết đó, cái lẫy đó ấn nó xuống đó là nó chắc. Tiếp đến là mình đang gắn RAM. Cái lúc mình gắn này mình hơi stress tí, cho nên là mình gắn sai. Nghĩa là mình phải gắn so le một tí xíu. Có nghĩa là chỗ đầu tiên là gắn ha, rồi bỏ trống chỗ thứ hai, xong rồi mình sẽ gắn chỗ thứ ba, ấn cái đó xuống. Xong rồi lúc thanh RAM sau này thì mình có đổi lại cái vị trí này. Đây là SSD của mình đang gắn SSD. SSD có hai cái chỗ để gắn lại, nhưng mà mình gắn cái chỗ này bởi vì nó có cái thanh để mà che đó. Bỏ khớp nó vô cái chỗ đó. Chỗ này mình ráp cái che nó lại, xong rồi đính ốc vô, vậy là xong thôi. Rất là đơn giản. Nói chung miếng ráp này nó không có khó lắm. Sau khi mình ráp này xong thì mình phát hiện ra một sự thật là cái main này của mình là main ATX, nhưng cái thùng máy của mình lại là mini ATX. Lúc mình mua mình hơi chủ quan tí xíu, cho nên đang hỏi sự trợ giúp á, nhưng méo làm được gì đâu con ơi, trời ơi. Mọi người sẽ thắc mắc là tại sao cái nguồn này là 650 và cái nguồn 750 của mình ở đâu. Thì khi mà mình trả cái thùng máy lại cho cái ship đó, ở đây mình có thể được return lại, thì mình quên tất cả những cái cọng cáp của nguồn 750 trong cái thùng máy, và mình phải mua lại cái nguồn mới. Mình rất là buồn. Lúc đó thì mình có gửi tin nhắn cho bên Colomax đó là bây giờ mình có thể mua những cọng cáp này ở đâu, tại vì mình search mà không có ra cả. Mình hỏi nó thì chắc một tuần sau mình mua cái cục nguồn mới luôn á, thì nó mới ship những cái cọng, nó không phải nó ship mà nó gửi cho mình cái trang web để mình mua á. Mà lúc đó bà má ơi, trời ơi, người ta đã mua cục nguồn mới rồi. Cái này ráp vô cái chỗ này ráp dễ lắm cơ, nó cũng không có khó lắm.
Mình nhìn xong rồi mình thấy có bao nhiêu lỗ thì đính vô cái số lỗ, vậy là xong rồi, nó khớp vô. Tiếp đến là mình sẽ tháo thùng máy ra. Thùng máy là thùng máy mới luôn nha. Cái thùng máy cũ là cái thùng mini edit á, là mình đã trả lại rồi, return lại rồi. Bỏ luôn tất cả những cái dây lên trên, bỏ hết lên, bỏ lên. Tiếp đến là sẽ đặt men vô. Lúc mà đặt men thì mình quên mất cái nắp gì của không biết tên nữa. Đó, cái này ấn mạnh vô nha, phải ấn mạnh vô. Hồi đầu mình ấn không mạnh cho nó không có vô. Tiếp đến là mình làm bài gì đây? Sau khi cố định xong thì mình sẽ gắn ốc ở trên men, gắn hết lại. Nó hơi khó tí, gắn hết lại. Bây giờ mình sẽ gắn mấy cái hình minh họa để các bạn dễ hiểu. Tiếp đó là mình sẽ gắn HHD. Cái HHD này mình cố định nó hơi lâu một tí xíu, mình đẩy mạnh vô, nó mấy cái chỗ vặn ốc ở trên cái thân con HHD ấy, nó sẽ nằm khớp với cái ốc ở cái cục màu xanh á. Phải vặn cái cục màu xanh ra. Chỗ này mình đang không biết vặn như thế nào, tại vì nó cứ xúc ra xúc vô. Và lại nếu mà khớp một phần ốc thì nó sẽ bị nghiêng á. Cái này vẫn đang. Tiếp đến là mình làm gì đó, gắn nguồn. Mình luồn hết dây ra đằng trước, đằng sau chứ, ra mặt sau. Cái chỗ này luồn hơi cẩn thận tí xíu và kỹ tí xíu, lại khi mà mình luồn xấu, mình để xấu đằng sau thì lúc mà gắn cái thùng cái miếng đằng sau á, cái miếng bà gì đó, thì cái miếng đó nó sẽ bị cộm lên, nó không có vừa. Cho nên là mình sẽ vặn ốc của nguồn. Xong nguồn bắt đầu luồn dây về phía trước để mà gắn vô men. Cái dây to đó là sẽ về gắn vô cái, nói chung các bạn cứ kiếm chỗ nào mà trên men có cái lỗ nằm bự á, chính là nó. Vậy thôi. Gắn xong cái này á thì mình sẽ gắn cổng CPU, cũng nguồn vô cổng CPU nha. Đến là mình sẽ gắn card. Hồi đầu mình gắn card ở nằm nằm sát gần cái nguồn, mà sau đó thì mình đổi lên trên. Đó, nó có hai cái, mở cái đó ra, xong rồi ịnh vô nghe cái tắt đấy là đã thành công. Ở cái chỗ này, ngay trên cái màn hình của mình, nó sẽ có cái cổng HDMI. Cái cổng HDMI đó phải nối với cái cổng HDMI trên cái card này, chứ không phải là nối cái trên. Hồi đầu mình không biết cho nên là mình nối trên cho nên nó không có lên. Giờ là mình nối nguồn vô, dây nguồn vô card thì nó mới chạy được, kiểu vậy. Xong rồi đấy. Mà sau đó thì mình đổi nó lên, bởi vì mình hơi ngu ngốc một tí xíu. Ở dưới thì nó sẽ nóng ấy. Bây giờ lại gỡ ra làm lại. Trời ơi, ngu ngốc nhát quá. Nhưng mà mình sẽ để cái này để cho mọi người biết là với một người lần đầu tiên cài máy thì nó sẽ gặp những cái gì. Mấy cái này nó khá là đơn giản á. Giống như nó cái chỗ cái lẫy mà gỡ ra nó cũng giống như cái lẫy bên RAM á, gỡ ra. RAM cũng vậy, khi mà bạn gỡ hai cái đầu ra, xong rồi bạn ấn RAM vô nghe cái tiếng tắc tắc, vậy là ok. Nhưng mà phải chú ý cái phần chân RAM á. Này mình phải gỡ hết ra lên luôn. Máy mình nó sẽ bị lỏng một lỗ, tại vì lúc mà mình gỡ, tại mình đau tay quá cho nên là cái chỗ này nó bị hư cái thanh này luôn. Hoặc là cái cây này của mình nó dởm quá. Đấy, xong. Khá là
đơn giản. Mình xin nói một chút xíu trong một cái số lỗi mà mình đã gặp phải khi mà mình cài Win trong khi mà mình đang ráp cái này. Thì khi mà mình cài Win đó là mình phải chuyển, có cái phần mình chuyển cái ổ mà mình cài Win sang định dạng GPT GPT gì đó. Nhưng mà có một cái điều mọi người trên cái clip mà mình coi hướng dẫn á, nó không nói cho mình biết là cái ổ 4T của mình cũng bắt buộc phải chuyển luôn. Bởi vì nếu mà mình không chuyển á, nó chỉ hiểu 2T thôi. Sau khi mà mình cài Win xong thì cái ổ của mình nó không hiểu là 4T mà nó chỉ hiểu 2T thôi, mình bắt buộc phải cài lại Win. Mặc dù trước đó bạn mình có vô máy mình chuyển lại cái định dạng của cái ổ đó, nhưng mà nó chỉ hiểu cho cái ổ đó thôi. Tiếp đến là mình sẽ nối dây nguồn vô ổ HHD. Ở ổ HHD có một cái dây mà nối với main á, mình quên quay cái cảnh đó. Nó cũng dễ đó. Trên nói chỗ này mình phải làm khéo này thì nó mới đúc chắc vô được. Mình làm hơi xấu cho nên thành ra nó có bị cộm lên á. Nhưng không sao, và mình sẽ ép mình vô. Sau đó để cái máy mình làm xong mình hơi ghét led một tí xíu. Chỗ lúc mà cái thùng máy này nó cho rất là ít dây để mà cố định nha, nó cho 3 cái thôi mà nó ngắn tí tẹo à, mình cố định nó rất là khó. Nhưng cuối cùng mình cũng đã ráp xong. Mình cảm thấy mình rất là thông minh và giỏi giang. Cảm ơn mẹ đã sinh ra một người như con. Đây, ở cái dây đó là cái dây HDMI từ cái màn hình